Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món chè đậu quyên. Đây là cái loại đậu mà nó nằm giữa cái chè như chè đậu ván hoặc là chè đậu ngự. Nó cái hương vị nó cũng là gần giống như hai loại đậu kia. Mình mua cái đậu này nó có tên là Baby Lima. Lima là tên của một cái thủ đô của nước Peru. Nơi đó người ta hay xài cái đậu này để mà người ta nấu như món mặn ấy, nên nấu hầm với xương với chân giò mà xông khói á. Còn mình thì nấu chè, mình ngâm đậu đó, ngâm rồi đến mình bóc vỏ. Bạn có thể có nhiều cái cách để ngâm. Mình ngâm 6 tiếng đồng hồ hoặc qua đêm, hoặc là bạn có thể là nấu nước sôi lên rồi ngâm, hoặc là mình nấu trên nước sôi 2-3 phút gì đó rồi mình đậy nắp lại. Có nhiều cái cách để mà mình ngâm. Mục đích của mình ngâm á là để cho đậu nó hấp thụ nước nở rồi mình nấu nó nhanh hơn. Cái thứ hai quan trọng á là nó xả ra cái chất đó nó vừa độc, gọi là cyanide. Khi mà mình nấu, mình ăn sống cái mà không ngâm á, thì cái chất này là chất độc. Và nữa là khi mình ngâm á, thì mình xả bớt những cái chất hydrate mà họ gọi là raffinose á, là cái chất đó nó làm cho mình gọi là xì hơi nhiều á. Bạn ngó mình ăn rất là thích luôn. Mình món chè này mình nấu nửa bao mà mình ăn gần hết luôn á. Đó, hạt đậu mình cái loại đậu này nó dễ vỡ đôi lắm, nó hiếm khi mà nó giữ nguyên được một miếng. Có thể sau này mình sẽ thí nghiệm mình nấu bằng cách không có lột vỏ. Nấu có nhiều nơi gọi này là đậu trắng, cũng có thể làm với cái đậu trắng mà có mắt á. Cái đậu này là quê mình gọi là đậu quyên. Cái vỏ của nó cũng gần giống như đậu ngự mà nó nhỏ hơn, nó cũng dẹp vậy. Khi mà mình lựa ra, mình lột vỏ rồi mình lựa ra những cái hộp mà chai cứng á, mình bỏ ra, mình không có nấu. Nấu nó cũng không có mềm ra đâu. Thì mình sẽ nấu với cái đường vàng là 150 gram đường vàng. Mình nấu với cái số lượng này thì mình thấy nó hơi ngọt. Thành ra các bạn có thể là nấu tới 150 hoặc là ít hơn. Còn mình sẽ xài tinh bột khoai là 1/4 cấp cỡ 30 gram. Bạn có thể xài bột năng cũng được. Muối thì mình thầy chút xíu muối. Nước tổng cộng là mình xài 700 gram nước, là trong đó 500 gram nước á, mình bỏ sẵn vô mình nấu. Còn 200 phần nước đó là mình hòa với lại bột. 500 gram nước á, thì nó là 2 cốc nước đó. Mình xài cái nồi Instant Pot. Còn nếu các bạn không có xài nồi Instant Pot, nồi thường cũng được. Đầu tiên á, thì mình đổ nước rồi mình bỏ đậu vô rồi bỏ muối. Cũng có nhiều cái tranh cãi về cái cách bỏ muối vô đậu. Có nhiều người á, thì nói bỏ muối vô á, trước á, thì đậu nó sẽ bị chai đi. Nhưng mà qua kinh nghiệm của mình á, qua thực tế của mình á, thì mình thấy bỏ muối trước. Tuy là đậu nấu lâu hơn một chút xíu, mình chỉ bỏ tí xíu muối thôi, mà cỡ 1/4 tới 1/8 tùy các bạn. Thì bây giờ tại vì mình xài thì mình hạ lửa xuống. Từ saute mình chuyển qua slow cook. Slow cook thì mình đậy nắp nó lại, vì nó không có phải là high pressure. Mình sẽ nấu slow cook trong khoảng là 1 tiếng đồng hồ. Trong khi chờ đợi mình nấu chín nó, đậu chín, thì mình sẽ hòa 3 muỗng canh tinh bột khoai với lại 200 gram nước. Nếu mà các bạn không có cái tinh bột khoai á, thì các bạn có thể xài bột năng cũng được. Vì mình nấu cái slow cook á, mình mở nắp ra mở vô bình thường. Tùy theo cái loại đậu bạn mới hay cũ, hoặc là cái nồi, đâu phải ai cũng nấu nồi Instant Pot. Thành ra các bạn cứ mở nắp mà mình coi chừng á, mình cứ bẻ ra hoặc bỏ vô miệng mà nó tan ra miệng á, thì hạt đậu mình mới gọi là chín, gọi là chín mềm tan á. Còn chưa thì mình cứ tiếp tục mình nấu. Mình nấu với cái nồi này với lại slow cook more
là 1 tiếng đồng hồ đúng á. Mình cứ dở ra dở vô hoài à. Bây giờ thì khi mà mình nếm nó chín rồi á, mình sẽ bỏ đường vô. Chứ nếu mà mình bỏ đường vô sớm á, là hạt đậu nó sẽ bị cứng trở lại. Mình muốn giải thích thêm rất nhiều trong cái cách nấu chè này, cách ngâm đậu, nhưng mà mình sợ dài dòng á. Bởi vì cái ngâm đậu đó, nếu mà mình ngâm lâu á, thì nó sẽ bị chua, mà chua thì có axit, thì nó sẽ làm cái hạt đậu mình nó không có mềm được. Thì giống như tiếng Việt mình gọi là bị sượng á. Bây giờ mình cứ tăng lên tăng xuống, từ slow cook lên saute. Cái đó cũng giống như bạn nấu cái bếp thường á, thì mình sau khi mình bỏ đường á, thì mình tăng lửa lên một chút cho nó mau sôi trở lại để cho nó thấm đường á. Khi thấm đường rồi thì mình hạ nó xuống lửa thấp lại. Cứ vậy trong với lại cái nồi này á, thì mình chỉ có hai cái function mình xài là slow cook hoặc là saute. Hai cái mình đều xài cái mode nó là more hết, tức là cao nhất, nhiệt độ cao nhất của mỗi cái function đó. Rồi mình nếm sau khi đường thấm vô đậu rồi. Này là mình nấu với lửa là khi nó sôi lên thì mình bắt đầu mình hạ lửa thấp, mình cứ rim rim cho đường nó thấm vô đậu. Xong rồi thì chỉ có bỏ vani vô nữa là thôi. Trước khi bỏ vani thì mình bỏ bột vô. Bạn thấy mình xài cái tinh bột khoai này á, nó cái bột nó không có trong lại, mình nổi bong bóng như là xài bột năng. Mình chỉ khuấy, mình bỏ vô rồi mình bỏ từ từ thôi, rồi mình khuấy nó cho nó không có bị vón từng cục lại á. Mình chỉ khuấy đều ra vậy thôi. Nhiệt độ đây là trong cái lò này thì đó mình đang để lửa thấp á, cứ từ từ cho nó đừng có, nếu mà những cái tinh bột này mà bạn dùng để làm đông đặc mà bạn nấu lửa cao quá đó, mà lâu, vừa cao mà vừa lâu á, thì nó sẽ chảy loãng trở lại, nó bứt phá trở lại cái sự kết dính đó. Các bạn từng nấu súp cua hoặc là nấu cái gì mà cần họ gọi là bỏ bột bồi á, bỏ nhiều mà lâu á, nấu lâu mà nóng mà lâu là nó tan chảy ra nước trở lại hết rồi. Thành ra mình để lửa thấp. Rồi chỉ như vậy thôi, coi như cái nồi chè mình xong. Mình cứ khuấy mình dồn hoài, nó có số mà không bị nát. Tuy là bỏ đường vô nó giảm cái nát đi, nhưng mà tại mình nấu này cái hạt đậu mình nó gọi là mềm rục luôn á, bỏ vô miệng là nó tan ra luôn, rất là ngon luôn. Bịch đậu này nó so với đậu ngự với lại đậu ván thì bịch đậu này rất là rẻ. Mình mua đậu này của Mỹ chứ mình không phải mua ở chợ tiệm Việt Nam nữa. Bỏ vô cỡ một muỗng, tại vì mà màu vàng á, thành ra mình xài cái vani nâu đi cũng được. Còn lát nữa mình nấu nước dừa thì mình xài vani bột màu trắng, cỡ 1 teaspoon, 1 muỗng cà phê. Xong cái phần chè rồi á, thì bây giờ mình tới cái phần làm nước cốt dừa. Mà mình lộn, mình lấy cái đồ đục lỗ, làm xong rồi mới nhớ ủa đâu phải đục mà mình khơi cái nắp ra luôn. Mình sẽ xài nửa lon nước cốt dừa là 200ml á. Dừa mình sẽ bỏ vô trong một cái nồi nhỏ, rồi mình cho muối vô, đường vô. Muối thì mình xài tí xíu muối, đường là 1 teaspoon là 5g. Rồi mình khuấy lên lửa thấp thôi. Bây giờ mình cho đường vô. Xong đó thì mình lấy 1/4 cốc nước, mình hòa với lại bột tinh bột khoai thì cỡ 1,5 muỗng á.
1,5 muỗng tinh bột khoai, rồi mình chờ cái hỗn hợp mình đang nấu trên bếp mình nó bắt đầu nó hơi bung cái bong bóng lên á, tức là nó bắt đầu sôi chứ đừng có để nó sôi nha. Bắt đầu sôi á thì mình sẽ đổ bột vô mình khuấy cỡ chừng 2-3 phút, là mình khuấy cỡ 1 phút mình tắt lửa, rồi mình để mình khuấy thêm 2-3 phút nữa là nó sẽ quyện vô đặc lại. Cái này thì mình xài một nửa teaspoon vani bột đó, mà mình bỏ nó vô sau cùng. Chỉ đơn giản vậy thôi. Nói chung là mình chỉ trộn hết mọi thứ vô, rồi cùng bột với nước rồi và vani thì nó hơi gần sôi thì mình bỏ vô như vậy thôi. Thời gian thì tùy theo cái lửa bạn dùng cao hay thấp, mà chỉ có vài phút thôi à, rất là nhanh. Đừng nấu lâu quá nó cũng phá cái phần, nó cũng nó lỏng trở lại á. Mình chỉ khuấy với bạn thấy mình tắt lửa rồi đó, mình khuấy cho đến khi nào nó đặc lại thôi. Chưa đặc thì mình khuấy, tại vì cái bếp này tuy tắt rồi nhưng mà cái hơi nóng nó vẫn còn á, nó là bếp điện và mình rồi dùng cái đồ sứ này, cái đồ này nó cũng giữ nhiệt ở trong. Bây giờ bỏ vani vô. Vani bỏ thì khoảng nửa muỗng cà phê, rải hoài không ra. Xong cái phần nước cốt dừa rồi mình để nó qua một bên, trở lại với cái nồi chè. Bây giờ mình múc ra chén. Mình lựa tại vì mình làm video thành ra mình lựa cái chén cái bề mặt nó rộng rộng để mình chụp hình, khi mình bỏ nước cốt dừa lên nó còn thấy cái hạt đậu, chứ còn nếu mà mình làm cái chén mà bình thường mình ăn chè là mình đổ nước cốt dừa lên là ăn che phủ hết không có thấy. Bạn thấy đậu nó hơi nát là tại vì mình quậy hoài á, chứ còn với lại mình muốn bạn nấu mà tan chảy là nó là bắt buộc phải vậy thôi. Khi mình lột cái vỏ ra rồi là nó tách đôi, nó không có dính cái loại đậu đến khác với lại cái loại đậu mà đậu ván. Đậu ván cũng có hai cái loại đậu. Đậu ván mà bạn mua cái loại đậu mà cái hạt tròn á, chứ cái hạt mà dẹp dẹp á, khi mình lột vỏ ra rồi nó cũng dễ bị tách ra lắm. Mình trang cái trí mình muốn làm theo kiểu sao, bạn muốn bỏ thêm mè ha, các loại đậu rang khác là tùy. Mình ăn thử cho các bạn coi đó. Nó cái mùi vị nó dễ chịu lắm. Nhưng mà đặc biệt nha, mặc dù là mình đã ngâm đậu rồi, mình đã xả nước kỹ, sau khi ngâm mình rửa đậu đến khi nào mà nước trong veo là thôi, nhưng mà mình ăn vô mình cảm thấy cái bụng của mình nó cũng bị nặng hơi nhiều lắm. Thành ra có nhiều người nói là nếu mà để giảm bớt cái bị sinh hơi vậy, mình cho vô chút xíu baking soda, nhưng mà mình thấy không cần thiết. Mình nấu nếu mà bạn nấu bằng Instant Pot, các bạn có thể nấu high pressure, nhưng mà mình không biết chính xác cái đậu mình là bao lâu mình nấu, mình không muốn nát ra, thành ra mình xài slow cook để mình canh nó được á. Mình canh nó thì trong thời gian mình nấu là 1 tiếng đồng hồ, thì cũng thay vì ngâm đậu lâu thì mình nấu, đó là tùy các bạn muốn nhanh thì không có cần sự đẹp xấu thì các bạn chỉ bỏ high pressure cỡ 20-30 phút, nhưng mà phải là đậu ngâm với lại 20-30 phút, chứ đậu mà không ngâm thì nấu lâu hơn nhiều. Nhưng mà đậu không ngâm á, thì bắt buộc các bạn phải xả nước đó đi. Ví dụ mình nấu xong rồi á, mình xả nước rồi mình phải bỏ đường, bỏ bột vô, chứ còn cái nước mà luộc cái hạt đậu đó bạn ăn luôn đó, nó không có tốt. Giải thích rất là dài dòng, thành ra mình chỉ nói cho các bạn những cái mà mình biết để mình khi nấu nó an toàn á. Rồi
coi như là cái video chia sẻ cách nấu chè đậu quyên của mình tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.